năm cũ đã qua. Cùng nhau đón năm mới bình an muôn nhà, yêu thương ấm no. Như một nơi cùng nhau trở về sum vầy, tiếng cười khắp muôn nhà. Tiếng pháo năm mới rộn ràng, cùng ngàn câu chúc an lành chào qua năm mới bình an. Hoa đào thơm tươi, hoa mai đua màu, người người cầu may, an khang phúc đồng. Dù ở chốn xa nào, dù có khó khăn nào, trở về nơi chốn yên bình an an của gia đình. Tết là Tết sum vầy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.